chưa ai gọi là có lợi quá nhiều cả. Ashi mất nhiều máu hơn một chút, nhưng KTV thì anh ta đang lao lên áp sát nhau. Rất cần nhau kill đốt rồi, hai kill đốt đều được tung ra tốc biến và kill thứ cũng tốc biến luôn. Không, không gì. Tôi không thể tưởng tượng nổi người có nhiều số phiếu bình chọn, một trong những người nhiều phiếu bình chọn nhất vừa mới xuất hiện trên khung hình khoảng dưới 10 giây và anh ta ra bắt tay rồi lại đi vào. Thế là như thế nào nhỉ? Tôi không biết là anh ta đang suy nghĩ, anh ta đang cảm thấy như thế nào trong người đó. Quả nhiên anh ta là một người rất được nhiều